chào quý anh chị và các bạn. Hôm nay kênh Auto Play xin gửi tới mọi người một video tiếp theo về bộ bodykit Terra. Xe Terra này sẽ được lắp thêm bodykit RBS của Thái Lan, cục gương tự động, thảm 6D, dán phim cách nhiệt, gói Llumar cao cấp nhất và đầu ghế điện 4 hướng. Thì như ở video trước đây trên kênh YouTube của Auto Play, chúng tôi đã giới thiệu về chiếc xe Terra trắng biển 28 Hòa Bình đã độ tương tự như thế, nhưng mà hôm nay có thêm cái thảm 6D và gói dán phim cách nhiệt cao cấp nhất của Llumar Mỹ. Phần đầu xe sau khi mà lắp body kit lên thì nó sẽ có hai cái dải đèn led ban ngày ở bên dưới, nó rất là đẹp. Và việc lắp đặt này được thực hiện bởi đội ngũ kỹ thuật tay nghề cao chuyên lắp đặt body kit của autoplay.vn. Như mọi người biết, đó là chiếc xe Terra này thì nó khá là đơn điệu về cái thiết kế bên ngoài, vì thế mà có thêm cái bộ body kit RBS của Thái Lan gồm có 4 chi tiết, đó là ốp cản trước, ốp cản sau và ốp 2 bậc lên xuống. Ốp cản trước thì sẽ có sơn viền nhấn, ốp cản sau cũng thế, và riêng 2 bậc lên xuống thì có thêm cái nẹp chrome. Nẹp này nẹp inox chạy dọc theo bậc bước chân, nó không ảnh hưởng đến việc dẫm lên xe và bước chân lên xe, mà nó hoàn toàn là đem lại cái sự trang trí dễ chịu. Ở phần đầu xe thì ở cái phần giáp tiếp nối thì chúng tôi sẽ có thêm một cái đường đi keo để nó chắc chắn, và sau khi đi keo xong thì chúng tôi bóc cái phần băng dính này ra. Đó, thì thợ kỹ thuật đang lắp đặt cái phần điện. Ở phần đằng sau thì nó sẽ có kiểu thiết kế giả 4 bô. Tuy nhiên cái phần bô thật của nó sẽ nằm chìm xuống bên dưới, và ở bên dưới này nó sẽ có thêm một cái đèn led. Đèn led này được chạy 2 chế độ, có thể là phanh, có thể là đèn khi bật công tắc đèn sáng ban đêm ấy, thì cái đèn này cũng sẽ sáng mờ, khi đèn phanh thì nó sẽ sáng đứng và sáng đỏ rực. Đây, các chi tiết này được phối màu theo ý của chủ xe, khá là đẹp. Đây là thảm 6D, do nội thất xe là sử dụng màu nâu nên là cái bộ thảm này chúng tôi đã may theo cái màu nâu, và có may cả sàn cốp sau. Xe sau khi mà lắp body kit lên thì cực kỳ đẹp. Để nói là đúng là tôi đã gặp rất nhiều chủ xe rồi, họ cũng nói luôn đó là nếu không có body kit này thì họ đã không mua được chiếc xe SUV trị giá tỷ bạc này. Hiện tại thì xe Nissan Terra đang được giảm giá khuyến mại rất là tốt, nên là một lượng khách hàng lớn quan tâm xe SUV thì đổ xô đi mua xe Nissan Terra này. Đây, sau khi mà lắp thảm 6D lên thì cái nội thất trong xe đẹp quá trời luôn. Mọi người quan tâm đến bộ bodykit này thì có thể xem thêm các video của tôi trên kênh này, đồng thời là trên trang web bodykit.com.vn. Xin chân thành cảm ơn, hẹn gặp lại ở các video tiếp theo.